nghiệm lái xe trời mưa mà các bác tài kỳ cựu chia sẻ, khuyên các bạn mới nên lưu lại để dùng sau. Thứ nhất, khi trời mưa, bên trong xe dễ bị mở kính, hãy tìm biểu tượng hình quạt ở khu vực điều hòa. Sau khi bật lên, luồng gió lạnh sẽ thổi trực tiếp vào kính chắn gió phía trước, giúp kính không bị mờ. Thứ hai, khi lái xe trời mưa, gương chiếu hậu thường bị đọng nước, gây ảnh hưởng đến an toàn khi chuyển làn. Hãy tìm biểu tượng hình đường cong trên bảng điều khiển xe, đó là chức năng sưởi gương chiếu hậu. Bật lên thì mặt gương sẽ không còn đọng nước. Có thể thì dùng chai xịt kính này để làm rõ kính cửa xe nữa. Cuối cùng, nhất định phải nhớ bật biểu tượng này. Tắt chức năng khởi động lại xe để tránh xe khởi động lại dẫn tới xe bị thùy kích.